Chào mừng các bạn đã đến với những bài giảng y học của Dr. Trần Hiệu. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học bài chuẩn bị bệnh nhân trước mổ và chăm sóc bệnh nhân sau mổ. Ở đây các bạn nhìn thấy có các cơ sở điều trị khác nhau thì có những cách làm khác nhau. Vậy để tránh những hình ảnh không đẹp như thế này và đặc biệt tránh được những tai biến chứng của việc tụt tháo hoặc tẩy đại tràng để chuẩn bị đại tràng cho cuộc phẫu thuật thì chúng ta phải được đào tạo một cách bài bản kể về kiến thức và kỹ năng thực hành. Bài giảng thụt tháo, tẩy đại tràng, rửa dạ dày thì tôi sẽ nói ở những video sau. Ở bài này chúng ta sẽ nói những nét đặc trưng riêng, đặc biệt của chuẩn bị bệnh nhân trước mổ và chăm sóc bệnh nhân sau mổ. Đặc biệt gần đây, khi người ta nhắc tới ERAS, tức là Enhanced Recovery After Surgery, chăm sóc bệnh nhân hồi phục sớm sau mổ, được áp dụng một cách ngày càng phổ biến ở các trung tâm y tế lớn, thì những nội dung dường như là tiêu chuẩn của các phác đồ chuẩn bị bệnh nhân trước mổ và chăm sóc sau mổ vẫn áp dụng từ trước đến nay bị thay đổi rất nhiều. Tuy nhiên, như các bài giảng về ung thư dạ dày, ung thư đại tràng tôi đã nói ở các video trước đây, để thực hành được ERAS thì cần phải có sự đồng bộ của các khoa trong toàn bộ bệnh viện cũng như là đối với bệnh nhân. Nếu không đảm bảo được cơ chế này thì chỉ cần một mắt xích bị bẻ gãy, ERAS sẽ phản tác dụng ngay. Vì vậy trong bài này tôi sẽ trình bày các nội dung mang tính cơ bản và sẽ nhắc tới những thay đổi update tương ứng để các bạn xem xét và làm theo nếu như có điều kiện. Ở phần 1 chúng ta sẽ học chuẩn bị bệnh nhân trước mổ với 3 mục tiêu sau. Một là phải biết được các loại giấy tờ hồ sơ bệnh án cần phải hoàn thiện, đảm bảo tính chất pháp lý của hồ sơ bệnh án. Như trong các video trước tôi đã chia sẻ như là ung thư dạ dày, ung thư đại tràng hoặc viêm ruột thừa cấp. Hay là ta phải biết được các xét nghiệm nào cần phải làm cho bệnh nhân để phục vụ mổ. Và 3 là chúng ta phải biết cách kê đơn, tiến hành các thủ thuật cho bệnh nhân trước mổ, đảm bảo được cuộc mổ diễn ra an toàn và kết quả tốt nhất. Rồi, bây giờ tôi sẽ trình bày theo trình tự công tác khám chữa bệnh một cách thông thường. Đó là phải khám bệnh, đưa ra chẩn đoán sơ bộ, rồi mới kê đơn, xét nghiệm, thuốc điều trị và các thủ thuật cần phải làm với chẩn đoán sơ bộ đó. Và cuối cùng là có chẩn đoán xác định thì điều trị chính thức theo chẩn đoán xác định. Với mục tiêu số 1 thì chúng ta cần phải nắm được các loại hồ sơ giấy tờ thủ tục cần phải làm, cần phải hoàn thiện cho bệnh nhân trước khi phẫu thuật. Sau khi hỏi bệnh khám bệnh xong, chúng ta cần phải hoàn thiện về phần bệnh án, các thông tin về phần hành chính như họ, tên, tuổi, năm sinh. Đặc biệt là những bệnh nhân dưới hoặc đủ 18 tuổi thì cần phải tính cả ngày tháng sinh. Vì trên 18 tuổi trở lên hoặc đủ 18 tuổi trở lên, công dân có quyền ký vào các loại hồ sơ giấy tờ và có đủ năng lực hành vi dân sự để chịu trách nhiệm cho chữ ký cũng như hành động của mình. Nếu không, như các trường hợp về thiểu năng trí tuệ hoặc là dưới 18 tuổi hoặc những bệnh nhân không đủ khả năng lực hành vi dân sự để ký thì cần phải có người thân, ví dụ như là bố, mẹ, anh chị em ruột. Tiếp sau đó thì mới tới họ hàng hoặc là người giám hộ được pháp luật chỉ định. Ở phần tiếp theo là về quản lý người bệnh thì các bạn phải ghi rõ đến giờ, đến phút bệnh nhân vào viện và phải ghi phần chẩn đoán lúc vào viện trên bìa bệnh án này. Đặc biệt là phần khám bệnh nhân vào viện thì các bạn cũng phải thể hiện rõ tình trạng lúc vào, ngày giờ cụ thể và tất cả các mục nào trong bệnh án, trong mẫu hồ sơ mà bệnh viện đã yêu cầu thì các bạn cũng phải hoàn thiện. Nếu bệnh nhân có diễn biến bất thường, những nội dung này chính là căn cứ pháp lý để chúng ta có những chứng minh là chúng ta đã làm đúng thủ tục và theo quy trình. Và luật khám chữa bệnh của Việt Nam cũng ghi rõ là bác sĩ được bảo vệ khi xảy ra tai biến biến chứng nếu như làm đúng quy trình khám chữa bệnh. Các bạn xem thêm video cách làm bệnh án tắc ruột trong series tắc ruột mà tôi đã nói ở phía trước. Hoàn thiện các phần lý do vào viện, phần bệnh sử, phần tiền sử, phần khám các cơ quan và chi tiết cơ quan bệnh lý, cụ thể ở đây là phần ngoại bụng. Các xét nghiệm đã có, tóm tắt bệnh án, chẩn đoán, tiên lượng, hướng điều trị và không được quên là ký tên và ngày giờ khám chữa bệnh.
Tiếp theo là một số các giấy tờ quan trọng mà các bạn phải đọc, phải ký, phải hoàn thiện trước mổ hoặc điều trị cho bệnh nhân. Ví dụ như ở đây là phiếu khai thác tiền sử dị ứng, đơn xin tự nguyện hoặc cam kết điều trị, cam kết thủ thuật phẫu thuật, vân vân. Ở slide lưa trước thì tôi lấy ví dụ một số mẫu đơn ở các bệnh viện vẫn đang thực hành. Tuy nhiên các bạn thấy ở đây mẫu đơn mà Bộ Y tế đưa ra và khuyến cáo các cơ sở thực hiện theo, và một số bệnh viện đã làm như Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Và đương nhiên rồi, Bộ Y tế đã tham khảo các căn cứ, các giá trị pháp lý của những mẫu đơn này, và nó đã được Bộ Y tế khuyến cáo đưa ra thì nó có giá trị pháp lý hơn hẳn các mẫu đơn mà các bệnh viện đưa ra mà các bạn thấy ở các slide trước. Và một phần rất quan trọng trước mổ mà không phải bác sĩ nào hoặc bệnh viện nào cũng làm tốt, đó là việc gặp gỡ, trao đổi, giải thích với bệnh nhân và người nhà bệnh nhân về tình trạng bệnh, dự kiến phương pháp điều trị cũng như nguy cơ xảy ra tai biến, biến chứng. Từ đó nắm được tư tưởng của bệnh nhân, người nhà và có phương pháp điều trị phù hợp. Ở phần đại cương ung thư, tôi cũng đã nói tới nội dung này rồi, các bạn vui lòng xem thêm. Chuyển sang mục tiêu thứ hai là các xét nghiệm cần phải làm cho bệnh nhân trước mổ, được chia thành các xét nghiệm thường quy và các xét nghiệm đặc biệt. Với xét nghiệm thường quy thì chia thành hai loại. Loại đánh giá chức năng chung của các cơ quan và loại đánh giá chỉ cần phải làm khi có chỉ định mổ và thủ thuật. Các xét nghiệm đảm bảo chức năng chung của cơ quan như tim, như phổi, như thận, tạo máu, bao gồm các xét nghiệm tổng phân tích máu ngoại vi, sinh hóa máu và nước tiểu. Trong đó các xét nghiệm phải có như glucose, ure, creatinine, bilirubin, GOT, GPT, điện giải đồ. Chụp X-quang tim phổi tháng, ECG, và với thông khí phổi, siêu âm tim thì được chỉ định với bệnh nhân già yếu và có bệnh lý tim mạch như tăng huyết áp, mạch vành. Và hoặc tiến hành những phẫu thuật lớn có liên quan đến thông khí phổi như phẫu thuật thực quản thì cần phải đo chức năng hô hấp cho bệnh nhân, do bệnh nhân phải đánh xẹp phổi trong quá trình phẫu thuật. Tiếp theo là các xét nghiệm mà tôi đã nói phía trước là chỉ khi có chỉ định mổ hoặc thủ thuật như truyền máu, chọc dẫn lưu bụng mới cho bệnh nhân làm, là đông máu và nhỏ máu. Điều này được bảo hiểm đưa ra trong những năm gần đây, làm cho bệnh nhân và bác sĩ có nhiều khó khăn trong quá trình điều trị. Vì chúng tôi có nhiều bệnh nhân vào viện để mổ, có chỉ định điều trị rồi, chỉ định mổ rồi, nhưng khi làm xét nghiệm không đảm bảo, chưa mổ ngay được, bệnh nhân lại xin ra viện không mổ nữa. Như thế mất công đi giải trình hoặc là bị xuất toán. Nhiều bệnh nhân vào viện trong tình trạng cấp cứu như theo dõi tắc ruột hoặc theo dõi viêm ruột thứ cấp chẳng hạn. Khi triệu chứng chẩn đoán chưa rõ, nhưng sau đó thì bệnh nhân có chỉ định mổ, thì chúng ta lúc này mới cho làm xét nghiệm đông máu và nhỏ máu. Đến khi bệnh cảnh rõ rồi thì chúng ta phải lấy máu lần 2 và chờ đợi kết quả mới đưa đi mổ được. Tuy vậy những bệnh bất cập đó thì cần phải có thời gian và kiến nghị của nhiều ngành nhiều cấp thì mới có thể thay đổi được. Tiếp theo là chúng ta nói tới các xét nghiệm chuyên biệt. Với xét nghiệm máu thì bao gồm các marker ung thư. Bây giờ bảo hiểm cũng giới hạn rất nhiều. Với ung thư dạ dày thì cho làm CA72.4, với gan là AFP, với tụy là CA19.9, ung thư biểu mô tuyến là CIA. Như vậy nếu không muốn xuất toán thì chỉ định xét nghiệm nào phải phù hợp với chẩn đoán đó. Hoặc là với các cơ quan riêng thì các xét nghiệm khác cũng có giá trị đặc hiệu cho chẩn đoán riêng. Ví dụ như tụy thì ghi xét nghiệm amyla và lipase, đường mật thì cho GGT. Nếu như không phải chẩn đoán tổn thương ở đường mật mà chúng ta ghi GGT thì cũng bị bảo hiểm xuất toán. Với xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh, các xét nghiệm chuyên biệt gồm có nội soi dạ dày, nội soi đại tràng, MSCT, chụp mạch, MRI, PET-CT, SPECT, chụp X-quang cản quang, có thể là X-quang dạ dày cản quang hoặc đại tràng cản quang, hoặc là chụp lưu thông miệng nối. Sau đây là một số những cái ví dụ về xét nghiệm có công thức máu, sinh hóa máu, sinh hóa nước tiểu, đông máu và nhỏ máu, điện tim với X-quang tim phổi. Các bạn chú ý khi phân tích kết quả xét nghiệm, mỗi bệnh viện, mỗi bệnh nhân
có một cái mẫu thử khác nhau, máy chạy khác nhau, và với từng bệnh nhân độ tuổi khác nhau thì cân nặng khác nhau. Giới hạn bình thường cũng chênh lệch ở đôi chút. Nên khi các bạn trả lời câu hỏi là giới hạn bình thường của bệnh nhân là bao nhiêu thì các bạn phải trả lời là nói được những căn cứ mà chỉ tiêu tôi vừa nói ở trên, chứ không phải trả lời là theo em hoặc theo ai cả. Và đây là các hình ảnh minh họa về các xét nghiệm chuyên biệt. Đây là nội soi tiêu hóa kèm theo sinh thiết làm mẫu bệnh học, các ung thư, MSCT, PET-CT và X-quang thực quản, dạ dày cản quang. Với mục tiêu thứ ba thì chúng ta phải biết cách kê đơn cho bệnh nhân trước mổ và biết được các thủ thuật nào cần phải làm cho bệnh nhân trước mổ. Có rất nhiều các công việc hay nội dung cần phải làm ở mục tiêu này. Một là chuẩn bị đại tràng, mà nội dung này lại khác nhau với các phẫu thuật bụng khác nhau. Một là phẫu thuật đường tiêu hóa như ung thư thực quản, dạ dày, đại trực tràng thì bệnh nhân cần phải được làm sạch đại tràng bằng uống thuốc tẩy như Philips soda. Nếu như chưa sạch hoặc không uống được thì phải cho bệnh nhân thụt tháo thêm bằng nước và Philips enema. Các bạn nhớ là để làm sạch đại tràng thì thụt tháo phải bằng nước chứ không thể thụt bằng thuốc mà sạch được đâu. Ở phẫu thuật thành bụng như thoát vị bẹn, phẫu thuật ống hậu môn trực tràng, trĩ giò hậu môn thì chỉ cần thụt tháo là đủ, không cần phải uống thuốc tẩy. Các bạn nhớ rõ cho tôi cái nội dung này, vì uống thuốc tẩy đại tràng vừa làm bệnh nhân khó chịu, chướng bụng, phù nề niêm mạc ruột và vừa mất nước điện giải. Từ đó các bạn chú ý là nếu mổ đại trực tràng thì cần phải điều chỉnh cả chế độ ăn mềm, ăn lỏng, dễ tiêu, ít chất xơ. Cùng với đó là chúng ta bổ sung nước điện giải, dinh dưỡng qua đường tĩnh mạch. Nhất là những ngày bệnh nhân phải nhịn ăn để tẩy đại tràng cho nội soi hoặc nhịn ăn trước mổ. Những bệnh nhân bị suy dinh dưỡng và hay gặp ở bệnh nhân ung thư và bệnh lý mãn tính, người già yếu, chúng ta phải chú ý đến BMI, đến kali, vì nếu không tai biến biến chứng có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Và nếu như dinh dưỡng không đảm bảo thì nguy cơ xì dọi miệng nối sau mổ rất cao. Và nếu chúng ta không điều chỉnh được thì bắt buộc chúng ta phải chuyển phương pháp mổ, chỉ tiến hành những phẫu thuật tạm thời tối thiểu nhất để điều trị biến chứng cho bệnh nhân. Nội dung này tôi cũng đã nói trong bài ung thư đại cương rồi. Và dinh dưỡng trước mổ, sau mổ cũng sẽ nói ở trong các bài riêng sau này. Cùng với nội dung chuẩn bị đại tràng, đó là bệnh nhân phải cho bệnh nhân uống kháng sinh đường ruột. Hay dùng nhất là metronidazole và neomycin phối hợp với nhau đường uống sáng chiều. Kinh điển ngày xưa là chuẩn bị đại tràng cộng uống kháng sinh 7 ngày, sau đó 5 ngày và 3 ngày. Nhưng nghiên cứu gần đây của thế giới thì người ta cũng uống 1 gam hai loại kháng sinh trên, chia thành 2 lần trước mổ 1 ngày. Và có những nghiên cứu người ta cũng chỉ ra là không có sự khác biệt về chuẩn bị đại tràng đơn thuần và chuẩn bị đại tràng có uống kháng sinh. Tuy nhiên đây cũng chỉ là những cái nghiên cứu đưa ra. Chúng ta còn phải xem xét giá trị của những nghiên cứu đó nữa. Thứ hai là chúng ta phải khám và điều trị các bệnh kết hợp ở bệnh nhân, nhất là những bệnh nhân già và nhiều bệnh mãn tính như tăng huyết áp, nhất là stent động mạch vành, đột quỵ não, đái tháo đường, bệnh lý hô hấp như COPD. Và luật khám chữa bệnh cũng đã nói rõ rồi, bác sĩ điều trị là người chịu trách nhiệm trực tiếp đối với kết quả điều trị của bệnh nhân. Mỗi bệnh nhân mổ là một người con của phẫu thuật viên. Do đó chúng ta cần phải nhảy vào và nắm bệnh nhân mà điều trị cho bệnh nhân, chứ không thể đợi các khoa khác, đợi các bác sĩ khác mà chăm cho bệnh nhân chúng ta đâu. Tôi lấy ví dụ bác sĩ nội tiết điều trị đái tháo đường thường xuyên, nhưng không thể nào nắm bệnh nhân sát như phẫu thuật viên được. Không thể biết lúc nào là cho bệnh nhân ăn, không thể biết cho bệnh nhân ăn gì, và do đó họ không thể điều chỉnh bệnh nhân của chúng ta tốt bằng chúng ta được. Vì vậy khi các bạn là sinh viên của tôi hoặc đã nghe tôi giảng bài này thì làm ơn hãy tự mình điều chỉnh và kê đơn cho bệnh nhân khi có các bệnh lý kết hợp đi. Và đương nhiên rồi, để làm được điều này chúng ta phải tự đào tạo và tự nâng cao kiến thức cũng như tham khảo ý kiến của chuyên gia, phối hợp với các chuyên khoa khác để cho kết quả tốt nhất. Tôi lấy ví dụ vài 3 năm trước có bệnh nhân 80 tuổi có tiền sử đặt ven động mạch vành. Nhưng khi gửi khám chuyên khoa tim mạch thì bác sĩ khám lại chính là cháu của bệnh nhân. Do đó khi ghi trong bệnh án là không xử trí gì thêm, không cho thuốc gì. Do đó sau mổ, bác sĩ mổ cũng không gây thuốc điều trị tim mạch cho bệnh nhân vì bệnh nhân cũng không có triệu chứng. Đến khi ngày ra viện rồi
thì đến đêm bệnh nhân đột tử. Và nguyên nhân được nghĩ tới nhiều nhất đó chính là nhồi máu cơ tim hoặc nhồi máu phổi cấp do biến chứng tắc mạch. Do đó các bạn nhớ dùm cho tôi, khi điều trị cho bệnh nhân, càng là người nhà, càng là người quen thì càng phải cẩn thận, càng phải kỹ càng và càng phải làm theo quy trình. Vì kinh nghiệm cho thấy những tai biến biến chứng rất hay xảy ra ở người nhà, người quen. Vì quen, vì nể nang đến mới bỏ qua các bước quy trình, mới muốn mau mau chóng chóng để mổ. Người xưa đã dạy rồi, dục tốc thì bất đạt. Do đó để chuẩn bị mổ cho các đại phẫu đường tiêu hóa như cắt dạ dày, cắt đại trực tràng, người bệnh cần phải đến viện ít nhất là 5 ngày trước mổ để kiểm soát tốt, để làm các xét nghiệm, để khám xét các bệnh lý kết hợp và có khi phải kéo dài nửa tháng để điều chỉnh các rối loạn trước mổ. Ví dụ với những các bệnh nhân có tắc mật làm suy yếu chức năng gan, thể trạng bệnh nhân yếu thì chúng ta không thể mổ ngay được, mà cần phải dẫn lưu động mật trước mổ, vừa là để trị triệu chứng, vừa là để điều chỉnh chức năng cơ quan để chuẩn bị cho cuộc mổ lớn hơn. Vấn đề tiếp theo ở mục tiêu thứ 3 chúng ta nói tới là việc bệnh nhân nhịn ăn trước mổ như thế nào. Với ERAS thì người ta nói rõ là nhịn ăn với chất lỏng trước mổ là 2 giờ, còn chất đặc là 6 giờ. Tuy nhiên ở Việt Nam rất ít các cơ sở làm được ERAS. Hơn nữa ở các cơ sở mà không đủ bàn mổ, không đủ bác sĩ mổ cũng như bác sĩ gây mê cho bệnh nhân, nên một ngày bác sĩ có thể mổ đến 4, 5, 6 ca, thậm chí là hơn. Bệnh nhân phải xếp hàng chờ đợi, thậm chí là hoãn mổ do mổ không kịp. Cho nên việc chuẩn bị bệnh nhân mổ như thế nào thì tốt nhất slide sau chúng tôi sẽ nói rõ. Việc tiếp theo cần phải làm đó là tập phục hồi chức năng, giáo dục lối sống cho bệnh nhân như giảm cân, tập thở, và đặc biệt là đối với phẫu thuật thực quản là chúng ta phải đánh giá chức năng hô hấp tim mạch trước mổ. Ở đây là máy tập thở Spirometer Code 2. Bệnh nhân tập hít vào chứ không phải tập thở ra. Mục đích là để gia tăng lưu lượng thở, nở phế nang và giảm khoảng chết trong phế nang. Tiếp theo là cần phải giảm lo lắng cho bệnh nhân. Trong đó cái việc gặp gỡ, trao đổi động viên cho bệnh nhân trước mổ chiếm một phần rất quan trọng, đòi hỏi đầy tính nhân văn và nghệ thuật, nếu không thì sẽ phản tác dụng, làm bệnh nhân lo lắng nhiều hơn, thậm chí là xin ra viện từ chối mổ. Mặc dù đã an tâm cho bệnh nhân rồi, nhưng hệ thần kinh thực vật thì không thể điều khiển được. Chúng ta cần phải cho thêm thuốc an thần trước mổ như Seducen đường uống hoặc tiêm, và tối trước mổ. Hút thuốc, uống rượu cũng được khuyến cáo là phải ngừng, và theo nhiều nghiên cứu là phải dừng trước mổ ít nhất là 3 tháng mới có tác dụng. Tuy vậy với các bệnh nhân ung thư, bệnh nhân cấp cứu thì việc này không đảm bảo được, do đó chỉ áp dụng với các bệnh lành tính mà thôi. Tiếp theo là chúng ta phải xem xét truyền máu cho bệnh nhân với các phẫu thuật lớn, dự kiến máu mất có thể tới hoặc hơn 500 ml. Và đặc biệt ở nhiều bệnh nhân ung thư thì thường có thiếu máu. Tổ chức Y tế Thế giới cũng khuyến cáo là nếu có thiếu máu thì phải truyền máu, và với nam thiếu máu là nhỏ hơn 130 và với nữ thì hemoglobin là nhỏ hơn 120 gram trên lít. Thì chúng ta phải dự trù là truyền máu trong mổ và sau mổ. Còn với chỉ định truyền máu trước mổ thì Bộ Y tế quy định rồi, với thiếu máu mãn tính thì chỉ định truyền máu khi hemoglobin nhỏ hơn 70 gram trên lít. Nhưng khi thiếu máu mà không có truyền máu, như trong đại dịch Covid-19, thậm chí là không có máu để truyền, thì bệnh nhân phải hoãn mổ hoặc chuyển phương pháp mổ. Đối với mất máu cấp thì chỉ định truyền máu với mức độ vừa và nặng trở lên. Các bạn xem thêm bài chấn thương bụng kín tôi đã nói về mức độ. Cùng với chỉ định truyền máu cho bệnh nhân thiếu máu thì nếu đông máu rối loạn, bổ sung thêm huyết tương đông lạnh, truyền huyết tương nuôi dưỡng, truyền khối tiểu cầu, vân vân. Công việc tiếp theo chúng ta đặt xông dạ dày, xông tiểu trước mổ. Đối với các phẫu thuật lớn và kéo dài, gây mê nội khí quản hoặc ở bệnh nhân có hẹp môn vị, tắc ruột thì đặt xông dạ dày là bắt buộc. Tuy nhiên với các phẫu thuật phiên và phẫu thuật ngắn, nếu đánh giá trước mổ không có ứ đọng dịch trong dạ dày thì theo ERAS thì không cần phải đặt xông dạ dày. Tuy vậy không phải viện nào cũng làm được, và thậm chí có viện là còn đặt xông dạ dày lúc bệnh nhân còn tỉnh trước khi đi đến phòng mổ là bắt buộc. Còn thông tiểu thì đối với gây mê toàn thân, gây tê tủy sống thì phải đặt xông tiểu do bệnh nhân bí tiểu sau mổ.
và để kiểm soát nước tiểu trong quá trình mổ. Nói chung nếu như bệnh nhân không kiểm soát được theo IRAS thì vẫn phải theo các quy chuẩn quy trình của Bộ Y tế và các bệnh viện đã đưa ra. Nội dung tiếp theo là dùng kháng sinh dự phòng và chuẩn bị vùng mổ trước khi đưa lên phòng mổ. Việc dùng kháng sinh dự phòng nên dùng trước mổ trong vòng là 60 phút và căn cứ vào thời gian bán thải của thuốc và thời gian mổ mà liều nhắc lại được tiêm sau mổ hoặc là ngay trong mổ. Tuy nhiên phải phụ thuộc vào tình trạng cuộc mổ và phòng mổ mà việc dùng kháng sinh dự phòng phải phù hợp. Chúng ta không thể áp dụng máy móc được. Ví dụ như phẫu thuật thoát vị bẹn là phẫu thuật sạch thì dùng kháng sinh dự phòng là đúng rồi. Nhưng trên bệnh nhân đái tháo đường không kiểm soát được, điều kiện phòng mổ thì không được vô trùng tuyệt đối. Sau mổ thì cần phải cho kháng sinh điều trị luôn, chứ đừng đợi đến khi bệnh nhân có biểu hiện nhiễm khuẩn để chúng ta mới dùng kháng sinh điều trị thì đã muộn rồi. Kháng sinh hay dùng nhất là cephalosporin. Bài giảng về kháng sinh dự phòng sẽ được nói ở một video khác. Các khuyến cáo gần đây cũng chỉ ra rằng là không nên cạo lông vùng mổ với bán kính là 25 cm trước mổ trong vòng 3 ngày vì gây nhiễm khuẩn vết mổ. Và việc cạo lông này có thể thay thế bằng việc cắt ngắn, hoặc là sau khi chúng ta sát trùng vùng mổ rồi, phẫu thuật viên sẽ cạo lông sau. Cuối cùng, chúng tôi sẽ nói thêm về những điểm đặc biệt của việc làm sạch đại tràng để chuẩn bị bệnh nhân trước mổ. Khác với việc làm sạch đại tràng cho soi đại tràng là tạo ra trường nhìn sạch để quan sát tổn thương trong lòng đại tràng. Ở đây làm sạch đại tràng trong phẫu thuật có mục tiêu làm giảm số lượng vi khuẩn để tránh nhiễm khuẩn vết mổ, nhiễm khuẩn trong ổ bụng, tránh xì giò miệng nối. Nhưng có nhiều công trình nghiên cứu kết quả chỉ ra rằng việc làm sạch đại tràng và không làm sạch đại tràng cũng không có sự khác biệt của ý nghĩa thống kê đối với các chỉ tiêu mà tôi vừa nói là nhiễm khuẩn và xì giò miệng nối. Tuy nhiên, về kinh điển, về lý thuyết và thực hành thì nếu phẫu thuật cấp cứu thủng hoặc vỡ đại tràng mà nếu khâu nối ngay ở đại tràng xuống hoặc đại tràng trái trở xuống thì nguy cơ xì giò lên đến 99%. Mà trong khi thủng đại tràng ở những bệnh nhân nội soi và có được làm sạch đại tràng thì tỷ lệ khâu lỗ thủng thành công là rất cao, tương tự như cái việc chúng ta chuẩn bị đại tràng cho mổ phiên. Do đó, việc áp dụng các nghiên cứu này còn phải xem xét giá trị về nghiên cứu, về tính xác thực, về cụ thể của từng nghiên cứu và còn tùy thuộc vào từng người làm nghiên cứu cụ thể. Vì với nghiên cứu 1, 2, 3 hoặc 5, 6 bệnh nhân bị giò đại tràng không có ý nghĩa thống kê. Nhưng với phẫu thuật viên, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân, chỉ một ca giò đại tràng thôi mà nó dẫn tới các biến chứng nặng nề khác, thậm chí là mổ lại là mổ nhân tạo hoặc tử vong, thì đó là tổn thất không thể bù đắp được. Hơn nữa, việc chuẩn bị đại tràng có những giá trị to lớn so với việc không chuẩn bị đại tràng. Đó là giúp cho việc xác định tổn thương của đại tràng dễ dàng hơn, nhất là đối với khối u nhỏ, mổ nội soi mà chúng ta không cầm nắm trực tiếp đại tràng được. Hai là giúp cho nội soi đại tràng trong mổ. Ba là đối với mổ nội soi thì tạo trường mổ tốt hơn, và việc chúng ta tránh cái việc rơi vãi phân trong ổ bụng và vào mổ, tránh biến chứng nhiễm khuẩn. Về mặt phương pháp thì tôi sẽ giới thiệu cái quy trình chuẩn bị đại tràng áp dụng cho các cơ sở mà không thực hiện IRAS như sau. Một là đối với các phẫu thuật có can thiệp trên đại trực tràng, và các bạn nhớ đã mổ đại phẫu đường tiêu hóa cần phải dùng thuốc tẩy đại tràng nếu không có chống chỉ định. Dù chúng ta là mổ thực quản, mổ dạ dày hay ruột non thì việc can thiệp tới đại trực tràng là không thể loại trừ được. Ví dụ khi mổ dạ dày có thể chúng ta mở bụng gây thủng đại tràng, hoặc là ung thư xâm lấn vào đại tràng chúng ta phải cắt cả đại tràng. Do đó từ khi nhập viện thì bệnh nhân phải được cho chế độ ăn lỏng, dễ tiêu như ăn cháo, uống sữa. Và nếu có biểu hiện của bán tắc ruột hoặc tắc ruột thì bệnh nhân được nhịn ăn và nuôi dưỡng đường tĩnh mạch. Cái ngày trước mổ thì chúng ta tính cái mốc thời gian là 11 giờ. Bệnh nhân nhịn ăn, chỉ uống nước và uống thuốc tẩy đại tràng theo chỉ định. Việc uống nước này là từ từ cho đến khi hết 3 đến 4 lít. Và thuốc tẩy đại tràng thì người ta hay dùng là fleet soda cộng với nước đường hoặc là orezon nhá.
ta uống từ từ, chúng ta không phải uống một lúc hết 4 lít nước, chúng ta không thể chịu được. Và chúng ta không nên uống kéo dài tới buổi tối, vì buổi tối còn đi ngủ, tránh ban đêm phải đi đại tiện nhiều lần, dẫn tới mất ngủ, lo lắng, mệt mỏi và huyết áp tăng. Đến khi đại tiện mà nước trong không còn cặn bã nữa là được. Nếu chưa sạch thì 5 giờ sáng hôm trước mổ chúng ta cho thủ tháo thêm bằng Fluid Enema. Đối với bệnh nhân mà không uống được thuốc tẩy như là tắc ruột, hẹp môn vị hoặc già yếu thì thay bằng thụt tháo bằng nước muối ấm cộng Fluid Enema. Số lượng mỗi lần thụt là 200ml trở xuống, hoặc là khi bệnh nhân có cảm giác tức bụng thì chúng ta dừng lại. Nhiều người không để ý điều này rất dễ gây biến chứng vỡ đại tràng khi thụt tháo. Về mặt dụng cụ thụt thì có thể dùng bốc thụt hoặc là dùng sông Foley với bóng chèn. Và đương nhiên là đánh giá kết quả thấy nước thụt chảy ra trong không có cặn bã là đạt. Cho tới 0 giờ của ngày mổ hoặc 24 giờ của đêm mổ hôm trước thì cho bệnh nhân uống nước đường, uống Rezone để tăng tích trữ glycogen trong gan. Còn sau 0 giờ hoặc 24 giờ thì không cho bệnh nhân ăn uống gì thêm. Sáng hôm mổ, bệnh nhân nào mổ đầu tiên thì không cần truyền dịch. Còn đối với những bệnh nhân sau, nếu cuộc mổ phía trước lâu thì nên cho truyền dịch và điện giải cho bệnh nhân. Với những phẫu thuật thành bụng không phải động chạm gì tới ruột hoặc đại tràng như thoát vị bé, mở thông dạ dày hoặc phẫu thuật hậu môn như trĩ, giò hậu môn thì chúng ta chỉ cần thụt tháo bằng thuốc Fluid Enema 2 lần. Một lần vào 20 giờ tối hôm trước mổ và một lần vào 5 giờ sáng hôm mổ. Và đương nhiên tối hôm trước mổ bệnh nhân nên ăn lỏng dễ tiêu như ăn cháo. Và sau khi thụt tháo rồi thì bệnh nhân chỉ nên uống nước đường, uống Rezone. Và đến 24 giờ hoặc 0 giờ hôm mổ trở đi thì không ăn uống gì thêm. Tất cả những nội dung chuẩn bị đại tràng trước mổ ở trên là chúng ta đã nói với một cách đầy đủ nhất, hoàn chỉnh nhất cho bệnh nhân trong điều kiện cho phép và tối ưu nhất. Tuy nhiên, trong những trường hợp cấp cứu, đặc biệt là cấp cứu khẩn cấp, tối khẩn cấp thì chúng ta phải lựa chọn những xét nghiệm cơ bản nhất phục vụ cho chẩn đoán. Ví dụ khi bệnh nhân chấn thương bụng kín vào có huyết động ổn định thì cho chúng ta chụp CT ổ bụng. Đấy. Nhưng nếu huyết động không ổn định thì chúng ta cần phải hồi sức cho bệnh nhân trước. Và nếu mất máu mức độ nhiều thì chỉ cần siêu âm để chẩn đoán và đưa đi mổ, chứ không phải chúng ta lại cho bệnh nhân đi chụp CT, chụp PET-CT và MRI đâu nha. Và thậm chí có trường hợp mổ tối khẩn cấp thì chúng ta vừa hồi sức, chúng ta vừa mổ và chúng ta đợi xét nghiệm. Mục đích cuối cùng là chúng ta cứu sống tính mạng bệnh nhân, ví dụ như là tổn thương vào mạch máu chủ bụng. Đây cũng là những chương lớn xử lý chấn thương vết thương bụng mà tôi đã nói ở phần chấn thương bụng kín, các bạn vui lòng xem thêm. Và đương nhiên rồi, những bệnh nhân này được đặt xông dạ dày và hút dịch dạ dày ra, chứ không thể bắt bệnh nhân nhịn ăn như trong mổ phiên đâu nha. Và bài của chúng ta hôm nay đến đây tạm dừng. Hẹn gặp lại các bạn ở phần 2 chăm sóc bệnh nhân sau mổ. Chúc các bạn học tốt. Thank you and see you soon.